Ở tập trước nhóm Tần Thiên đưa máy bay của Jessica về doanh trại, đến hố trời thăm dò thì không rõ ở dưới có gì, nên quay về doanh trại hỏi lại mọi người. Nhóm anh sau khi chuẩn bị bình dưỡng khí để lặn thì lại đến hố trời một chuyến. Sau khi lặn và vào được bên trong kiến trúc, may mắn thoát khỏi 3 con cá mập trong kiến trúc. Khi mọi người sắp đụng vào cửa thì cửa mở ra, có người bên trong. Mọi người không biết tự dưng nó dừng lại khiến mọi người ngã nhào lăn lộn vài vòng. Tần Thiên lo lắng chiếc nhẫn khi thấy nó vỡ. Anh cứ tưởng do cú ngã nhưng được ông kia giải thích do nó đã hết năng lượng. Kata và Jana lúc này mới phát hiện ra ông ta, lại tưởng kẻ địch, đứng tư thế phòng thủ ngay. Ông ta kêu mọi người ngồi ghế tự mọc lên nhanh ngồi, không năng lượng hết là khỏi ngồi. Ông ta bấm màn hình không gian 3 chiều hiện lên, ông ta tổ chức lại. Sau một hồi bấm, ông ta quay đầu lại thấy 3 người vẫn đứng thì ông ta quên mất phiên dịch ngôn ngữ. Ông ta búng ngón tay phát khởi động phiên dịch ngôn ngữ để nói chuyện với Kata và Jana. Cả ba không biết gì thì ông ta quay mặt thở dài buồn bã. Tần Thiên hỏi thăm ông ta có sao không và thoát khỏi nơi này kiểu gì. Thì ông ta mở ngăn kéo có 2 gói bún ốc, rồi quát anh câm miệng lấy tay chỉ vào tivi đen trắng kêu anh tự xem vì ông ta tâm trạng bây giờ không tốt, ông ta chỉ muốn ăn. Tần Thiên ngạc nhiên khi có tivi đen trắng, nó bắt đầu chiếu thời ông ta làm thí nghiệm không thành công khi năng lượng mất khống chế. Mọi người hô hoán nhau sơ tán khẩn cấp rồi lưu lại dữ liệu. Ông ta vẫn ung dung tay đút túi đi đến chỗ ghế ngồi. Ông ta thấy hệ thống đã lưu dữ liệu liên tục nhưng ông ta vẫn muốn ghi hình. Ông ta kể Tân Kỷ Nguyên năm 336, Thái Dương 26, địa điểm bán đảo số 2, phòng thí nghiệm Ngũ Dương, Kỳ Lân Quán. Từ Chính Phong, admin gọi tắt ông Ngũ Phương, chức phó phòng. Kata và Jana quay ra nhìn ông ta nghĩ, sao người thật chui vào thứ nhỏ bé này được nhỉ? Lúc này ông ta đang cầm gói bún hít hít. Tần Thiên lại nghĩ sao người trong hình với ông ta tính cách khác hoàn toàn, còn tưởng ông ta bị đa nhân cách. TV vẫn đang chiếu, ông ta nói không biết người tương lai hay quá khứ xem biết được nguyên nhân thí nghiệm đang xảy ra vấn đề. Ông ta thấy mọi người không xem TV mà nhìn ông ta, làm ông ta tưởng mọi người đang rình gói bún ốc mà ông ta cầm. Ông ta quay lại quát, các anh nhìn lén gì, khó khăn lắm tôi mới giấu được 2 gói, không chia cho mọi người đâu. Mọi người bó tay với ông ta kêu, chúng tôi không ăn, cảm ơn. Tần Thiên lại xem TV. Anh được biết sau khi trái đất đạt cấp độ văn minh cấp 1, do tài nguyên khai phá quá nhiều dẫn đến thiếu hụt tài nguyên không được giải quyết. Sau 156 năm sau, trái đất đạt cấp độ văn minh cấp 2 lại gặp phải tình trạng đó. Ông ta còn giải thích khi văn minh cấp độ 1 có thể xuyên không đến các tinh cầu khác để khai phá. Nói nửa chừng thì ông ta không nói vấn đề đó nữa, chỉ cho biết do năng lượng trái đất thiếu hụt nên ông ta mới mở phòng thí nghiệm này. Tần Thiên lúc này giận cả người, mất cả hứng vì nghe được nửa chừng. Anh được biết bản thân hòn đảo này do con người nhân tạo. Do trùng hợp với 100 năm kỷ niệm đảo Đài Loan, nên được xây gần quần đảo phía tây theo phác họa đảo Đài Loan. Tần Thiên lúc này mới biết hóa ra thấy lúc trước thấy hoang đảo này trông giống đảo Đài Loan. Anh thật sự rất mong được nhìn tận mắt thấy kỷ nguyên năm 336. Ông ta lại tiếp tục nói về phòng thí nghiệm, họ đã biết trật tự thời gian vượt qua trong không gian 3 chiều. Họ đột phá vấn đề giải quyết thiếu năng lượng. Ông ta gợi ý, mọi người nên chuẩn bị kỹ càng trước khi đạt đến trình độ cấp 3. Ông ta còn quay hiện trường thí nghiệm, do vượt quá ranh giới mọi người nhao nhao bấm, mà khói vẫn bốc nên nghi ngút do không thể kiểm soát. Ông ta còn nói vài câu tào lao, nào tại sao không cấm bạn nghiên cứu vì lòng tò mò của bạn, rồi tâm lý nổi loạn, rồi bạn muốn học hỏi, rồi bạn gặp ma rồi. Tần Thiên trong lòng nghĩ, anh có cần đâu, nên ông không cần giải thích linh tinh. Ông ta lại nói một câu linh tinh nữa thì bị ngay một cú đá vào mặt. Ông có râu ở cằm tay còn nắm đấm kêu, giờ này ông còn làm cái quái gì, không chạy đi. Ông kia vừa xoa mặt cho biết cả hòn đảo đều bị thời gian làm loạn ảnh hưởng, không chạy đi đâu được, chẳng lẽ dịch chuyển tức thời. Nói xong hai ông bắt đầu đứng cười vì chạy cũng vô ích. Tần Thiên lúc này mới biết hai ông này không bình thường. Suýt chút nữa anh quên mất, anh quay ra nhìn thì ông Ngũ Phương đang bấm mật mã do không đúng. Anh còn nghĩ chuyện phòng thí nghiệm này có phải do ông ta gây ra không, thì lại xem TV tiếp. Hai ông đang ngồi uống trà. Ông Ngũ Phương muốn để lại video cho người đời sau nếu tìm thấy phòng thí nghiệm. Mọi người thì chạy tất bật, thấy hai ông ngồi uống trà thì cũng biết hai ông không được bình thường. Họ lại quay video tiếp. Ông có râu ở cằm giới thiệu ông chính là lão đại giáo sư Trương Học Lâm. Ông ta chu mỏ, ngón tay còn uốn hình trái tim. Tần Thiên không biết nói gì, anh nghĩ, không biết phòng thí nghiệm hoạt động kiểu gì khi hai ông có tính cách còn hơn trẻ trâu. Anh lại xem tiếp biết được bán đảo số 2 không lâu nữa, năng lượng chứa trong đồng hồ thiên hành sẽ phát nổ, cũng chính là lúc dòng sông thời gian bao trùm toàn bộ hòn đảo kèm bão thời không. Mọi thứ trên hòn đảo sẽ nhảy vọt 200 năm ngay lập tức. Bán đảo số 2 sẽ biến mất trong những vết nứt của thời không. Anh lại được biết, vết nứt thời không không ổn định, nên bán đảo số 2 sẽ xuất hiện bất thường ở những nơi khác nhau, trong thời không khác nhau. Ông ta còn ví dụ như, du thuyền đã biến mất ở tam giác Bermuda sẽ bất ngờ xuất hiện ở Thái Bình Dương. Tần Thiên thấy có duyên quá, khi đến bán đảo này, rồi phòng thí nghiệm, xong rồi xem đoạn video mà hai ông này để lại. Anh được biết ông Lâm có khoang thoát hiểm, nó có vận tốc 500 km/h, không bị ảnh hưởng quán tính, nhưng nó không thể thoát khỏi phạm vi cơn bão thời không nên hai ông mới có kiểu ung dung chờ chết như này. Dù hai ông mất cơ thể, nhưng ý thức thì có thể truyền kỹ thuật ý thức vào dữ liệu lên đám mây, sống với hình thức số liệu nếu thiết bị không hư hỏng thì có thể sống 2000 năm. Xong hai ông cười với nhau, tự biên tự diễn với nhau. Tần Thiên thấy hai người này không phải là nhà khoa học, mà là diễn viên hài mới đúng. Bắt đầu hai ông bấm, ông Phương phụ trách truyền ý thức, còn ông Lâm thì cài đặt chương trình khẩn cấp.
Sau khi cả ba ngồi ghế xem xong thì ông Phương cũng thở phào một hơi vì nhập mã chính xác. Hóa ra ông ta gọi ông Lâm từ hệ thống lưu truyền ý thức với hình hài, như ông ta trước kia. Cả ba ngạc nhiên khi thấy người xuất hiện trên không trung biến ra, toàn thân phát sáng. Kata và Jana lại tưởng thần linh xuất hiện. Tần Thiên không thể tin vào mắt mình, đây là kỹ thuật sau khi truyền ý thức lên đám mây, lại một lần nữa tải vào thực thể. Cái này phải đi trước thế kỷ 21 bao nhiêu năm chứ? Ông Lâm vừa xuất hiện thấy không ổn lại đấm đá ông Ngũ Phương, vì nhóm Tần Thiên không có cái gì để mà chuyển dịch mà lại gọi ông ra làm cái gì. Ông Ngũ Phương ôm đầu kêu do nhiều năm không động não nên quên. Hai ông đã bình tĩnh rồi nấu 2 gói bún ốc, nói chuyện với nhóm Tần Thiên được biết, anh và mọi người do gặp mưa bão mới xuất hiện trên bán đảo số 2. Anh được biết thông tin động trời là không thể quay về thế giới cũ thì hóa đá tại chỗ. Ông ta không có cách nhưng nhóm anh có thể thì lúc này anh mới hoàn hồn. Ông Trương đưa cho anh chiếc nhẫn chính là chìa khóa quay về thế giới ban đầu. Hai ông nhắc lại quyển sinh vật số 3 khiến anh nhớ, lại hồi cấp 2 có mục giới thiệu quyển sinh vật số 2. Quyển sinh vật số 2 là một hệ thống chu trình sinh thái nhân tạo thu nhỏ được xây dựng trên sa mạc phía Bắc Tucson, Arizona, Hoa Kỳ, để phân biệt với quyển sinh vật 1 là bản thân trái đất, nó đã được đặt tên như vậy. Nó được khởi xướng bởi cựu cầu thủ bóng bầu dục người Mỹ John Boncanlen, do Ewart Batt và những người khác chủ trì việc xây dựng. Mục đích là để hiểu cách trái đất hoạt động và nghiên cứu các điều kiện mô phỏng môi trường sinh thái của trái đất, nói một cách đơn giản là để chuẩn bị cho việc di cư đến các hành tinh khác. Đáng tiếc là sau 2 năm duy trì quyển sinh vật 2, hệ sinh thái bên trong nó bắt đầu sụp đổ, hàm lượng oxy trong không khí giảm mạnh, nước biển bị axit hóa, thảm thực vật bị sa mạc hóa, thậm chí là tính mạng của các nhà nghiên cứu cũng bị đe dọa. Lúc đó, quyển sinh vật 2 tuyên bố thất bại, khi đó đã gióng lên hồi chuông cảnh báo phải bảo vệ môi trường sinh thái trên phạm vi toàn thế giới, cũng luôn luôn nhắc nhở người đời sau. Tần Thiên đoán quyển sinh vật 3 chính là tiếp tục hoặc phát triển thêm một bậc từ quyển sinh vật 2. Ông ta thở dài nhưng thấy cũng đúng. Và Tần Thiên được biết thêm quyển sinh vật số 3 giống với bảo đảo số 2, cũng nằm trong khe hở thời không và nó cũng có phòng thí nghiệm, hai ông phụ trách sản xuất thành quả nghiên cứu, bên kia phụ trách tiến hành ứng dụng thực tiễn. Giống như sản xuất nguyên liệu mà trục trặc thì bên xuất cũng không thoát nạn. Thấy ông Ngũ Phương nói ông ta cười trên nỗi đau của người khác thì đá ông ta ra. Ông ta lại nói tiếp quyển sinh vật số 3 mạnh hơn, hoàn thiện hơn bán đảo số 2 này, dù hư hỏng thì cũng không nặng như ở đây. Nhóm anh có cơ hội dùng dữ liệu của sự cố này, tính toán ngược để quay lại cánh cửa thời không cũ. Chiếc nhẫn này sẽ chỉ anh đến quyển sinh vật 3. Ông Trương đang tạo ra con dao găm rồi phi tới mông của Ngũ Trương. Vì cơ thể của hai ông hoàn toàn do dữ liệu cấu thành, nên hoàn toàn không thể rời đi. Anh nói với hai ông không sợ anh mưu cầu đoạt lợi sao? Anh chỉ thấy họ không nói gì còn cười nhạo sâu sắc. Vì mục đích của họ thúc đẩy tiến trình văn minh. Rồi ông Ngũ Phương kêu anh nhanh rời khỏi đây, vì lần trước xảy ra sự cố nên năng lượng đã trống rỗng, nhưng do hai ông đã phí sức chín châu giữ lại phòng thí nghiệm chuyển sang phòng chờ, đến khi nhóm Tần Thiên tới mới vận hành. Qua 1 tiếng nữa năng lượng phòng thí nghiệm sẽ cạn kiệt, phòng thí nghiệm sẽ sụp đổ, hai ông sẽ tiêu tan theo. Tần Thiên tá hỏa khi còn 1 tiếng. Ông Lâm dặn anh bình tĩnh, rồi dẫn anh tới khoang cứu sinh, chưa tới nửa phút đã rời đi. Tần Thiên nghi ngờ vì chưa thấy cái nào cổ quái như này và còn nghĩ sau khi nằm vào đây hai ông già này sẽ đoạt xác lấy ý thức, thì một khẩu súng ngắn chĩa sau đầu vì vẻ mặt của anh không tin tưởng làm ông ta tức. Lúc đó ông Lâm thấy vậy, liền đấm ông Ngũ Phương một cái lúc nào cũng đùa. Tần Thiên lúc đó cũng thở phào một hơi vì không thể hiểu nổi tính cách của hai ông này. Ông Lâm phủi phủi tay không trách anh được, cảnh giác mới có thể sống lâu. Tần Thiên tay chạm vào khoang cứu sinh ngỏ giúp hai ông lấy tất cả dữ liệu quyển sinh vật 3 ra ngoài. Sau một hồi anh muốn hai ông cho anh thứ gì đó như pháo, kỹ thuật cao để phòng thân, thuyền để đi xa vì sức 3 người không biết 5 khỉ thắng ngựa nào mới rời được đảo. Ông Ngũ Phương đã vạch mặt anh vì kiểm tra thấy dấu vết của mấy chục người trên bán đảo số 2 này, ông ta còn cố ý nói chẳng lẽ là giấy vết của vượn. Ông Trương kêu anh nhanh chóng rời khỏi đây, vì sắp cạn năng lượng nên mọi thứ sẽ bị cho bụi, còn chiếc nhẫn nhỏ này bên trong nó đủ duy trì 100 năm không hỏng. Ông ta dự đoán bán đảo hoang này cũng sẽ dần sụp đổ, có thể kéo dài 2 năm, chia làm 3 quá trình. Giai đoạn 1, sương mù ở đầm lầy sẽ biến mất. Giai đoạn 2, núi lửa đang yên lặng sẽ dần dần thức tỉnh. Nhưng đến giai đoạn 3, núi lửa phun trào, lúc đó cả bán đảo sẽ bị nham thạch vùi lấp đến khi chôn vùi. Nên nhóm anh phải làm thuyền trước khi giai đoạn cuối đến. Tần Thiên lo lắng vì sương mù đã tan vào 4 tháng trước, nên còn hơn 1 năm nữa thôi. Nhóm anh phải nhanh lên. Anh đứng dập chân hình chữ V rồi đặt tay chéo trên đầu để chào hai tiền bối. Ông Ngũ Phương còn có ý nhanh đi để ông ta còn ăn bún ốc. Mọi thứ đã chuẩn bị xong, mở con đường thoát thân. Có một tia sáng rọi lên trên. Lúc này nhóm Tần Thiên đã vào khoang cứu sinh. Hai ông hy vọng không tìm nhầm người vì không có ai để chọn. Ông Trương thấy cậu khá lễ phép nên cũng quý. Đấy, mọi người cứ sống lễ phép kính trên nhường dưới thì ai ai cũng quý, mà đi hỏi vợ thì 99,9% cũng được đẩy đưa thôi ạ. Ông Lâm không hiểu sao mà ông Ngũ Phương thích ăn gia vị giống mùi phân UZ của nhà vệ sinh nồng nặc, vì ông ta thích ăn đậu phụ thối, ngửi thì hôi, ăn thì ngon. Lần này ông Trương sẽ thử xem bún ốc có ngon như ông ta kể không. Trong lúc ngồi đợi, ông Ngũ Phương không can tâm để dự án sắp thành công mà lại xuất hiện sự cố, lại còn tiết lộ cho người ngoài, nhân viên nội bộ thậm chí còn không được biết, đến danh dự lại không có. Ông Lâm cũng an ủi ông ta, ông không quan tâm và ví dụ cho ông Ngũ Phương, trong lịch sử, người tưới nước bón phân cho cây khoa học nhiều lắm, nhưng cuối cùng may mắn có thể hái được quả lại chẳng có mấy người. Ông Ngũ Phương chỉ tiếc tác phẩm không thể đích thân hoàn thành tác phẩm của mình.
Đồng hồ reo thì hai ông mở ra ăn. Ông Ngũ Phương ăn rất ngon, thấy ông Lâm bê bát chưa ăn thì giục. Chú thích vì ông chưa ngửi mùi thấy khó chịu. Ông Lâm cũng ăn một miếng thì ăn hết tô. Ông Ngũ Phương lại nhớ tới đứa cháu, không biết hai đứa Chính Hạo và Gia Lâm đã lấy nhau chưa? Đã lấy và hai ông không thể thấy. Ông Ngũ Phương thấy bụng khó chịu gọi lão Lâm rằng, muốn đi thì bị ông ta quát, nhịn đi. Khoang cứu sinh phóng ra, nhóm Tần Thiên đã đi được một đoạn, thì khoang cứu sinh bắt đầu mục nát do chất liệu cộng áp lực nước, cộng thêm vận tốc khiến nó vỡ ra đôi ra. Nhóm Tần Thiên đã trồi trên mặt nước, mọi người đứng trên bè hô hoán vui vẻ. Jessica lo lắng khi đã lâu lắm rồi nhóm anh chưa lên, định phái người xuống xem thử. Tần Thiên vừa bơi vào bè vừa hét, mọi người mau lập tức lên bờ. Sau khi lên bờ, nhóm anh đứng trên nghe thấy một tiếng nổ lớn, kiến trúc bắt đầu nứt rồi kéo theo tạo ra xoáy nước khổng lồ. Tập phim đến đây thôi, về sau nhóm Tần Thiên sẽ xoay sở như nào để chuẩn bị sang bán đảo số 3. Hãy đăng ký ủng hộ admin nhiều ạ. Cảm ơn mọi người rất nhiều.